bài thơ nắng khổ đâu rồi cho tôi xin lại mảnh đời âu Từ nay anh không còn sợ cô đơn. Bên anh trọn đời em chẳng sốt yêu thương. Buồn vui năm tháng anh sẽ tìm thấy. Em đang hờn giận anh có phải không? Phải mà
nguồn vui nhỏ nhỏ. Anh đừng đi đâu nữa nha anh đi. Mai mai đừng nói, em đừng nói gì thêm nữa. Đây đủ lắm rồi, cuộc tao hôm nay phải hàng mặt tử chỉ là một. Dạ cảm ơn chị. Dạ. Dạ cảm ơn chị. Xin cảm ơn tiếng hát của nữ nghệ sĩ Nguyễn Văn Khởi cùng với nữ nghệ sĩ Võ Ngọc Quyền. Cảm ơn những tình cảm thân thương của quý vị.